Đây là khu vực Nam Á. Nam Á là vùng đất của khoảng 2 tỷ người, tức là còn đông dân hơn cả châu Phi cộng lại. Nhưng đây lại là một trong những nơi nghèo nhất trên hành tinh, với những nước tiêu biểu như là Ấn Độ, Pakistan, Bangladesh, những cái tên quen thuộc. Tại sao họ đông dân như vậy, họ có nhiều tài nguyên như vậy, đặc biệt là tài nguyên về con người mà vẫn nghèo? Trước hết hãy nói về địa lý. Nam Á là một bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp nhưng cũng đầy thử thách. Đây là vùng đất rộng khoảng 5 triệu km vuông tùy vào định nghĩa khác nhau, tức là bằng khoảng một nửa châu Âu, ôm trọn những quốc gia tiêu biểu như là Ấn Độ, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan, Nepal, Bhutan, Sri Lanka và cả Maldives bé xíu. Phía bắc của khu vực Nam Á này đó là dãy Himalaya hùng vĩ, đó chính là mái nhà của thế giới, với đỉnh Everest. Đây là niềm tự hào nhưng cũng là rào cản của khu vực Nam Á. Nó chắn gió lạnh từ Tây Tạng, giữ cho Nam Á luôn ấm áp, nhưng cũng làm khí hậu cực đoan, bởi vì mùa hè ở Nam Á rất nóng. Mùa hè Nam Á nhiệt độ có thể lên đến 40-50 độ C, mùa đông thì lạnh buốt, âm hàng chục độ C. Ở phía tây của Nam Á, đó là những dãy núi thuộc Afghanistan và Pakistan, những dãy núi gồ ghề, khô cằn, bên cạnh một sa mạc rộng lớn, đó là sa mạc Tha của Ấn Độ, rộng đến 200.000 km vuông, tức là diện tích của sa mạc này bằng khoảng 2/3 diện tích của Việt Nam. Sa mạc này thì nóng như là một cái lò nướng, khiến cho khu vực này thường xuyên bị hạn hán. Lùi xuống phía nam của khu vực Nam Á, đó là bán đảo Ấn Độ. Bán đảo này nhô ra Ấn Độ Dương với đường bờ biển dài hơn 7.500 km và những bãi biển sôi động, những rừng dừa xanh mướt. Nhưng đó chưa phải là tất cả, bởi vì phần quan trọng nhất của Nam Á, nơi mà cư dân tập trung đông nhất, chính là vùng đồng bằng Ấn Hằng. Ý nói đến vùng đồng bằng của hai con sông lớn, đó là sông Ấn và sông Hằng. Vùng đồng bằng này thì trải dài hàng nghìn km từ Pakistan qua Ấn Độ cho đến Bangladesh. Đây là một trong những vựa lúa lớn nhất thế giới nhờ 3 con sông. Sông Indus dài hơn 3.000 km, nuôi sống Pakistan. Sông Hằng là dòng sông dài hơn 2.500 km, là trái tim của hàng trăm triệu người Ấn Độ. Và sông Brahmaputra dài gần 3.000 km, đó là một con sông thường xuyên mang đến lũ lụt với Bangladesh. Địa lý Nam Á giống như một người tình hai mặt. Gió mùa mang theo mưa từ tháng 6 đến tháng 9, tốt cho nông nghiệp, nhưng cũng gây ra những trận lũ lụt kinh hoàng. Ví dụ, năm 2024, lũ ở Bangladesh đã nhấn chìm 2 triệu hectare đất, phá hủy mùa màng. Hạn hán thì đã tàn phá rất nhiều khu vực khi mà mưa mãi lại chẳng đến, biến những vùng đất thành các sa mạc. Chưa hết, Nam Á cũng nằm ở một khu vực động đất thường xuyên xảy ra, như trận động đất ở Nepal vào năm 2015 phá hủy hàng ngàn ngôi nhà. Địa lý của Nam Á là một vấn đề bởi vì thiên tai khiến Nam Á mất khoảng 2-3% GDP mỗi năm để cứu trợ và tái thiết. Đúng là Nam Á đẹp nhưng nó giống như một cái bẫy, đất đai màu mỡ thì ít, thiên tai thì nhiều và đẩy người dân vào cảnh khó khăn triền miên. Nói đất đai màu mỡ ở đây ít là ít so với tổng diện tích của khu vực Nam Á. Giờ hãy nói về dân số của khu vực Nam Á, lý do chính khiến khu vực Nam Á bị nặng gánh. Khu vực này thì chỉ chiếm khoảng 4% diện tích của trái đất, nhưng lại gánh đến 1/4 dân số của toàn cầu. Đây là một nghịch lý rất lớn. Tính đến năm 2025, Nam Á có dân số là khoảng 2,08 tỷ người, chiếm 1/4 dân số thế giới. Ấn Độ dẫn đầu, bây giờ họ đã có 1,43 tỷ dân, vượt qua Trung Quốc, trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới trong vài năm rồi. Tiếp đó là Pakistan gần 250 triệu dân, Bangladesh hơn 170 triệu dân. Mật độ dân số của Bangladesh thì cực kỳ cao. Nepal khoảng 31 triệu dân, Bhutan chưa đến 1 triệu dân, Sri Lanka khoảng 22 triệu dân, Maldives nửa triệu dân trên những đảo nhỏ xíu và Afghanistan hơn 40 triệu dân. Nhưng tại sao ở Nam Á dân số lại bùng nổ như vậy? Bởi vì đây là một trong những nơi mà những người phụ nữ có tỷ lệ sinh cao nhất ở trên thế giới. Không chỉ sinh nhiều, ở Nam Á, y tế đã được cải thiện trong những thập kỷ gần đây. Tuổi thọ năm 1980 ở khu vực Nam Á ước tính chỉ khoảng 50 tuổi, đến năm 2025 là hơn 70 tuổi. Điều này có được nhờ vaccine và nước sạch. Nhưng kinh tế thì không theo kịp. Mỗi năm, Ấn Độ sẽ có thêm 18 triệu người, tương ứng với khoảng 2 lần dân số Hà Nội. Bangladesh chen chúc trong vùng đồng bằng, đất đai cạn kiệt, không đủ để nuôi dân. Hệ quả là gì? Đó là áp lực khủng khiếp lên tài nguyên. Cái gì cũng thiếu. Nước sạch chỉ đủ cho 60% dân số dùng. Thực phẩm cũng thiếu hụt. Ấn Độ xuất khẩu nhiều thứ nhưng cũng phải nhập không ít. Về việc làm thì sao? Ước tính khu vực Nam Á đang có nửa tỷ lao động. Nhưng trong nửa tỷ lao động này,
trung bình 10 người thì có đến 9 người làm những việc lặt vặt, lương chỉ 23 đô một ngày. Họ có dân số trẻ, ước tính khoảng 65% dân số Nam Á dưới 35 tuổi. Đây là một cơ hội vàng. Nhưng dân số này thì lại không được đào tạo tốt, nói cách khác là thiếu giáo dục. Ấn Độ thiếu khoảng 1 triệu giáo viên, trường học thì quá tải. Nếu không kiểm soát dân số và đầu tư giáo dục, cơ hội vàng này sẽ trở thành gánh nặng bạc đối với khu vực Nam Á. Giờ hãy cùng đi vào chi tiết của từng nước khu vực Nam Á. Ví dụ Ấn Độ. Ấn Độ là một nền kinh tế lớn ở trên thế giới. Nghe GDP thì rất lớn, nhưng mà nếu chia đầu người ra thì cũng chỉ loanh quanh tầm cỡ Việt Nam, có khi có những thời điểm còn kém cả Việt Nam. Có nghĩa là tầng lớp siêu giàu ở Mumbai, ở Bangalore là có, nhưng phần lớn những người nông dân Ấn Độ vẫn cày cấy thủ công và đời sống thì cực nhọc hơn ở Việt Nam nhiều. Pakistan thì sao? Pakistan kinh tế thì lận đận, nợ liên miên, lạm phát cao, thiếu điện, thiếu xăng dầu. GDP bình quân đầu người thì còn thua Việt Nam. Bangladesh được mệnh danh là công xưởng quần áo của thế giới, xuất khẩu dệt may, thường đứng thứ 2 toàn cầu sau Trung Quốc. Nhưng mà vì phụ thuộc vào một ngành nên đời sống người dân chưa cao, GDP cũng thua Việt Nam tương đối nhiều. Nepal, GDP bình quân đầu người thì lại càng thua Việt Nam, nguồn sống chủ yếu là kiều hối. Lao động Nepal đi Ả Rập, đi Malai, đi Hàn Quốc gửi tiền về. Sri Lanka từng có thu nhập cao hơn Việt Nam, nhưng cuộc khủng hoảng cách đây vài năm khiến kinh tế sụp đổ, người dân phải xếp hàng để mua xăng, điện thì bị cắt liên tục. Bhutan thì nhỏ bé quá, dựa vào du lịch và thủy điện. GDP bình quân đầu người thì cũng không cao. Họ dùng một chỉ số gọi là chỉ số hạnh phúc. Maldives, GDP bình quân đầu người khá cao, khoảng trên dưới 10.000 đô một năm nhờ du lịch cao cấp. Nhưng mà nước này lại cực kỳ dễ bị xóa sổ vì biến đổi khí hậu. Afghanistan là một ví dụ rất rõ của cái nghèo vì chiến tranh tại Nam Á. Afghanistan thì có nhiều khoáng sản nhưng lại liên tục nội chiến, rồi là Taliban nắm quyền, phụ nữ bị cấm đi học, kinh tế hầu như tê liệt. GDP bình quân đầu người chỉ vài trăm đô và thuộc nhóm nghèo nhất trên thế giới. Và chúng ta nhìn thấy rằng Ấn Độ, Pakistan, Bangladesh chỉ trong vòng nửa thế kỷ qua, dân số đã tăng gấp đôi, gấp 3. Nhưng mà GDP thì tăng không nhanh bằng, tức là không tương xứng. Hãy hình dung, một cái bánh có kích thước ổn định hoặc đôi khi chỉ lớn hơn một tí thôi. Nếu chia cho 4 người thì người nào cũng ăn no nê, nhưng nếu phải chia cho 10 người thì ai cũng đói. Câu chuyện của Nam Á chính là như vậy, chiếc bánh kinh tế nhỏ mà phải chia cho quá nhiều miệng ăn. Có thể nói, đời sống của những người dân tại khu vực Nam Á rơi vào một cái vòng luẩn quẩn, đẻ con nhiều rồi lại nghèo. Ở nông thôn Nam Á, người nghèo thường sinh nhiều con vì hai lý do. Thứ nhất, họ cũng suy nghĩ đơn giản, con cái là lộc trời cho, có con cái trong gia đình thì có thêm nhiều người để làm việc, phụ giúp ruộng đồng. Thứ hai, họ lo sợ những đứa con của mình không sống được lâu do y tế kém nên sinh nhiều con để đề phòng bất trắc. Nhưng càng sinh nhiều, chi phí nuôi con càng cao, lại phải chia sẻ tài sản càng nhỏ, bố mẹ càng khó đầu tư cho giáo dục. Kết quả là gì? Con cái lớn lên lại nghèo đói, lại có ít cơ hội để vươn lên. Cứ thế là một vòng tròn khép kín, nghèo, đông con, nghèo hơn, lặp đi lặp lại qua nhiều thế hệ. Và nếu không có chính sách dân số hiệu quả, rất khó để mà phá vỡ cái nghèo tại Nam Á. Trong kinh tế học thì chúng ta có một khái niệm gọi là dân số vàng, khi mà tỷ lệ người trong độ tuổi lao động cao hơn tỷ lệ những người phụ thuộc, tức là người đi làm kiếm ra tiền nhiều hơn những người không kiếm ra tiền. Nếu tận dụng được, đất nước sẽ bứt phá. Việt Nam đang được hưởng cơ hội vàng này. Nam Á cũng từng bước vào giai đoạn dân số vàng, nhưng do thiếu việc làm, giáo dục thì yếu, hạ tầng thì kém, nên thay vì cơ hội, nó lại dễ biến thành cơn ác mộng. Hàng trăm triệu người trẻ không được sử dụng hiệu quả, trở thành gánh nặng thất nghiệp, thậm chí là gây bất ổn xã hội như chúng ta đã thấy ở các nước khu vực Nam Á. Vậy cụ thể hơn, Nam Á đang nghèo như thế nào? Khu vực này được thống kê có khoảng 400 triệu người nghèo cực đoan, chiếm một nửa số người nghèo trên toàn thế giới. Nghèo cực đoan hoặc dịch ra là nghèo đói cùng cực. Đó là tình trạng nghèo khổ đến mức con người không thể lo nổi những nhu cầu cơ bản nhất để sống, như có đủ cơm ăn, nước uống sạch, chỗ ở an toàn hoặc là thuốc men khi ốm đau. Ngân hàng Thế giới hiện nay đang định nghĩa những người nghèo đói cùng cực là những người sống với thu nhập dưới 2,15 đô la Mỹ mỗi ngày. Con số này thì lớn hơn 50.000 đồng Việt Nam một chút. Và con số này là tính trung bình toàn cầu, tức là người nghèo ở châu Phi và người nghèo ở Mỹ cũng đang được định lượng một cách giống nhau. Thực ra nếu mà chia trung bình trên thế giới thì chỗ này rất là khó để lo cả việc ăn uống, trang trải học hành, y tế, đi lại và rất nhiều những nhu cầu khác. Trước đây thì ngưỡng này không phải là 2,15 đô mà từng là 1 đô một ngày vào những năm 1990. Sau đó thì được điều chỉnh bởi vì giá cả ngày càng tăng trên toàn cầu.
Hiện nay, vẫn còn hàng trăm triệu người, chủ yếu ở khu vực châu Phi hạ Sahara và Nam Á, phải sống trong cảnh nghèo đói cùng cực như vậy. Nghĩa là ngày nào cũng phải loay hoay với câu hỏi, hôm nay có gì để ăn, hay là tối nay có chỗ nào để mà ngủ an toàn hay không. Cái nghèo ở đây hiện hữu khắp mọi nơi. Ví dụ như khu ổ chuột mang tên là Haravi ở Mumbai, nơi 1 triệu người chen chúc trong diện tích chỉ khoảng 2 km vuông. Đây thực sự là một thành phố rác, không có nước sạch, nhà vệ sinh bốc mùi xú uế cả ngày. Bất bình đẳng thì kinh hoàng. Có những vị tỷ phú xây những ngôi nhà hàng chục tầng, trong khi cách đó chỉ vài km, hàng triệu người vẫn ngủ trên vỉa hè một cách bình thường. Phụ nữ thì chịu thiệt thòi nhất. Ở Pakistan, 1/2 số bé gái không được đi học. Và lịch sử Nam Á cũng góp phần vào cái nghèo này, chứ không chỉ một mình họ. Thực dân Anh đã hút máu Nam Á hàng trăm năm, lấy đi rất nhiều của cải tài sản vật chất của khu vực Nam Á, nhất là Ấn Độ, để lại cơ sở hạ tầng yếu kém. Nông nghiệp, nghề của 1/2 dân số Nam Á thì lại chỉ đóng góp 15% vào GDP vì đất kém màu mỡ, phụ thuộc vào thời tiết. Tham nhũng cũng là một vấn đề. Ước tính tham nhũng ở Ấn Độ khiến cho nước này mất 100 tỷ đô một năm vì các quan chức bỏ túi. Chính trị bất ổn, ví dụ như là xung đột Ấn Độ-Pakistan hay là Taliban ở Afghanistan, rồi ở Bangladesh, ở Nepal, tất cả đều cho thấy rằng Nam Á là một khu vực mà ở đó người ta nhìn thấy quá nhiều điều bây giờ cần phải giải quyết. Tóm lại, Nam Á nghèo bởi vì địa lý khắc nghiệt với lũ lụt, hạn hán, dân số hơn 2 tỷ người quá đông. Cái nghèo khắc nghiệt đến mức hàng trăm triệu người phải sống sót từng ngày bằng tất cả những nỗ lực và sự cố gắng. Nhìn mới thấy, sống ở Việt Nam vẫn còn rất hạnh phúc, vẫn còn sướng chát. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.